Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình lên đây mình chia sẻ cho các bạn một cái trang web mà trong này sẽ có rất nhiều cái thể loại nhạc cho các bạn làm video. Pop, jazz, hip hop, rồi nói chung là tất tần tật những thể loại đây. Chỉ là sinh cũng có. Vlog. Những cái loại nhạc này các bạn kiếm trên YouTube nó sẽ không có nha, trong thư viện YouTube không có nha. Và cái này là mình được sử dụng miễn phí, thì các bạn nếu mà các bạn muốn sử dụng cái nhạc này nên các bạn thấy hay thì các bạn có thể đăng ký và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng nhạc miễn phí nha trong một video tiếp theo. Còn hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái kho, gọi là cái kho hiệu ứng âm thanh để mình làm video. Ví dụ như ở đây ha, đây mình sẽ vào cái hiệu ứng của đấy, hoạt hình chẳng hạn ha. Đó. Đó, rất chỉ là hay ha. Đây, thời tiết chẳng hạn này. Mưa. Sống. Đó, những hiệu ứng rất chỉ là hay. Đó. Ghép vào video rất chỉ là hay ha. Đó, mấy hiệu ứng này mình sẽ tập hợp, mình để ở dưới phần mô tả video, cái link dưới nha. Các bạn có thể lên đấy các bạn là tải về ha. Đấy, chỉ là hay nha. Rồi mình quay lại, mình sẽ đó, mình tìm ở đây, tìm trên này có rất nhiều hiệu ứng đó. Rồi bây giờ có một cái chức năng nữa là mình sẽ up một cái video lên. Giờ mình sẽ up một cái video lên, chẳng hạn cái này đi. Đó, thì bây giờ mình bấm vào zoom map rồi này, thì nó sẽ tự tìm cho mình những cái bài hát mà nó phù hợp với cái video này nè. Giả sử ha, nó rất chi là phù hợp với video, rất chi là đơn giản. Các bạn có thể lên tự làm video xong rồi lên tự, tại vì nếu mà mình tự tìm nhạc thì nó sẽ khó. Bây giờ chỉ cần dùng cái chức năng này thì bạn sẽ tìm được một cái bài nhạc rất chi là nhanh và phù hợp với video. Đó, cái này rất là hay nha. Đấy, thì ở đây cái này mình cũng nói sơ về cái này. Nói chung là cái nhạc này là nó sẽ được, đây mình có hai cái kênh, đây nó có hai cái gói 9 đô một tháng và gói 19 đô một tháng. Hiện tại mình đang sử dụng cái gói đây nè, Commercial này là cái gói này nó mắc tiền hơn xíu, nó có được ba cái kênh. Đây, mình add vào đây được 3 kênh này. Thì những cái kênh này mình đăng video lên trên đó thì sẽ không bị bản quyền nha các bạn. Rồi video mình tới đây mình kết thúc ha. Rồi các bạn nếu mà có muốn sử dụng cái nhạc này với những chức năng nhạc rất chi là hay này thì các bạn hãy đăng ký cái đường link ở dưới phần mô tả của mình nha. Để cái đường link dưới đó, các bạn miễn phí 30 ngày. Xong rồi sau đó các bạn không xài nữa, không thích nữa thì các bạn hủy cái đăng ký gói đó đi. Thì lúc tháng đầu các bạn không mất tiền nha. Xong rồi bạn thấy hay thì các bạn sẽ chia sẻ cái link của mình, xong rồi cho người ta đăng ký, xong rồi đủ 12 người thì mình
mình sẽ được dùng miễn phí nha. Thì cái này nếu bạn có muốn thì mình sẽ chỉ cho các bạn. Nó có một đường link, có cái link này. Mình chia sẻ cho bạn bè, thì khi đó mình sẽ được đủ 12 người, mình sẽ được qua đại sứ và sẽ được sử dụng nhạc miễn phí. Như hiện tại bây giờ mình đang miễn phí này, mình đang miễn phí á. Rồi xin chào các bạn nha. Nếu thấy hay thì cho mình xin một like, đăng ký kênh để mình có động lực làm video tiếp theo và hướng dẫn cho các bạn những cái hay trong cái sử dụng nhạc này nha. Cảm ơn các bạn.